Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với cái channel của mình. Hôm nay mình mượn video clip của một bạn ở trên diễn đàn group Facebook để nói và chia sẻ với anh em một số cái điều cơ bản khi chúng ta dắt quân đi đánh nhau ở trong giai đoạn đầu. Bởi vì là anh em chưa có nhiều kinh nghiệm thì thông qua cái clip này chúng ta sẽ rút ra được các bài học cho mình khi đánh nhau nhé. Trước tiên thì mình không phủ nhận cái việc là ác của bạn Mikey này đang chơi là một cái con số có lực chiến là 10 triệu tư. Có lẽ nó hơn hẳn so với những cái đối thủ của anh ta trong cái trận đấu này. Và anh ta đang nói rằng một mình anh ta có thể cân 5. Cái điều này thì đúng thôi, bởi vì là sức khỏe của anh ta, sức mạnh của anh ta nó vượt quá so với 5 đối thủ còn lại. Thế thì trong tình huống này 5 đối thủ còn lại chúng ta phải đánh kiểu gì? Và cái liên minh VIP Z này có lẽ là nên phải tổ chức lại cho thành viên của mình để học cách đánh nhau và đấu lại với đối thủ mà khỏe hơn chúng ta rất nhiều. Và khi chiến đấu với đối thủ khỏe như vậy thì chúng ta không nên lao vào một mình hoặc là lao vào lẻ tẻ, cũng như là không nên sử dụng tất cả những cái gì chúng ta có để tấn công đối phương. Bởi vì như vậy thì chỉ có fit kill thôi. Mình hay có thuật ngữ gọi là fit kill, là cứ có bao nhiêu quân mình dồn vào đập vào đối thủ để hy vọng đánh bay nhà nó, nhưng thực tế là không thể thay đổi được cục diện. Do đó là mình phải thay đổi tư duy đi. Thay vào đó mình có quân số đông hơn, mình đến 5-6 người thì mình phải lập ra các tập đoàn quân và lựa chọn cái thời điểm lao vào nó hợp lý. Chứ đừng có như cái clip này, anh em lao vào lần lượt dẫn đến tình trạng là người này lao vào fit kill, sau đó lại đến người khác lao vào fit kill. Và cái quá trình đốt nhà của cái anh chàng Mikey này nó quá là tốn kém. Cái điểm thứ ba nữa là khi chúng ta đem quân ra đánh nhau, chúng ta tuyệt đối không nên tấn công bằng cái hình thức là auto attack. Bởi vì khi mà anh em nhấn auto attack là toàn bộ 5 cái quân đoàn, 5 cái đơn vị lính của anh em nó sẽ cùng tấn công vào nhà của đối phương. Và như vậy thì những con pháo của anh em sẽ bị ăn đam đầu tiên. Cái việc mà chúng ta lựa chọn đơn vị nào là đơn vị cần tấn công đầu tiên nó rất là quan trọng. Bởi vì nếu không là nó sẽ phá hỏng cả tập đoàn quân của anh em, cũng như cả cái đạo mà anh em đang tiến hành công nhà như thế này. Thì những cái đơn vị mà có lực lượng sức khỏe, có độ bền lớn nhất, cũng như là có giáp trâu nhất, ví dụ như là SH này, ví dụ như là bộ binh này, là anh em cần phải cho nó tấn công đầu tiên. Mình nhìn thấy ở đây có một đơn vị bộ binh hơn 1 triệu, thậm chí SH 1,3 triệu. Nhưng không, các anh em ở trong VIP Z này đang thực hiện là đưa pháo bắn trước. Đấy, anh em nhìn thấy không, nhà chính của nó sẽ bắn pháo của anh em rất là đau. Thậm chí 1-2 tên là chết cả một đạo pháo rồi, trong khi SH thì vẫn còn nguyên. Đấy chưa? SH và bộ binh của VIP Z vẫn còn nguyên. Điều này cực kỳ là một sai lầm rất lớn đối với tình trạng mà chúng ta tấn công nhà như thế này. Một cái khâu tấn công rất là tốn kém và cồng kềnh. Do đó là khi chúng ta tấn công một cái người chơi có lực chiến lớn hơn mình rất nhiều thì điều đầu tiên anh em cần phải làm đấy là chúng ta cần phải có điểm tập kết. Và cái thứ hai là chúng ta cần phải bình tĩnh. Chúng ta bình tĩnh thôi, cứ chờ đợi quân đội của đồng minh là đến tập kết vào một vị trí. Chúng ta phải xác định là vị trí tập kết quân ở đâu. Sau đó là từ cái vị trí tập kết đó chúng ta cho những cái đơn vị mà có sức khỏe lớn nhất đi đầu, và những cái đơn vị có lượng sát thương lớn nhất thì đi phía sau. Bởi vì những đơn vị có lượng sát thương, ví dụ như pháo, ví dụ như BM, là những đơn vị mà nó yếu thì yếu máu, thì mình phải cho nó đứng hàng sau và đi sau cùng. Đó, để tránh trường hợp đối phương nó dắt xe ra nó đánh mình như thế này thì không còn gì là để tấn công nữa cả. Và cái thứ ba nữa là gì? Trong cái quá trình mà quân đội của anh em chết hết thì tuyệt đối chúng ta không đưa những cái đơn vị quân lẻ tẻ ra ngoài chiến trường. Anh em cứ đưa 1-2 con mà được trên ra được 3-4 con, anh em lại lôi ra bắn. Lực máu thì thấp, lực chiến chỉ có 9 mấy nghìn, 8 mấy nghìn, như thế này ra chỉ gọi là fit kill chứ không thể làm được gì cái người chơi Mikey này cả. Đấy, việc đốt một cái bầy như thế này gọi là quá tốn kém. Và anh em cứ cho rằng là boss nó khỏe đầu game, đấy là do chúng ta chưa thể thành lập được một cái lực lượng đủ lớn và một cái lực lượng đủ chính quy để chúng ta có thể tấn công được những người chơi mà quá cái sức về level của mình, hoặc là quá sức về sức mạnh như thế này. Mình vẫn khuyên rất nhiều anh em đấy là chúng ta khi đánh nhau thì chúng ta dồn vào 1-2 con để khỏe nhất thôi, để chúng ta dắt ra đồng thôi.
trong tình huống này thì anh em có thể dồn vào một con xe tăng khỏe nhất và một con pháo, sau đó chúng ta dùng hai con đó thôi để dắt ra đánh nhau, thì cái lượng mà lính dự bị chúng ta tụt nó sẽ bị chậm hơn và nó sẽ hiệu quả hơn. Chứ còn nếu như anh em đem cả 5 cái quân của chúng ta ra thì toàn những quân 100.000, 200.000, 300.000 POW ra đánh nhau như thế này thì nó thực sự là tốn kém và nó không hiệu quả đâu. Đó anh em thấy không, đến bây giờ thì nhà chính nó mới bắn đơn vị SH này, và sau khi mà bắn toang hết tất cả các quân của VIP Z thì nó mới bắn đến SH. Và như vậy thì cái cuộc công nhà của anh em nhìn thấy không, bơn được một lửa cây máu và tốn kém rất nhiều. Thì điều này có lẽ là cũng đem lại một phần niềm vui cho cái bạn Mikey này và những cái boss ở trong giai đoạn đầu game. Cái này nó đúng thôi, bởi vì trong giai đoạn đầu thì chúng ta chưa thể tinh nhuệ và chưa thể chính quy ngay được. Nhưng mà mình mong anh em chúng ta có thể xem cái video clip này xem đi xem lại nhiều lần và rèn luyện đối với các đồng minh đồng nghiệp của mình trong clan, và tập huấn cái quá trình mà chúng ta chiến đấu lên bình tĩnh, đợi ở ngoài và tập kết quân đội làm sao cho nó đông nhất có thể. Ok, rồi bây giờ xin chào, hẹn gặp lại anh em, goodbye.